Dr. Cute biệt đẹp để yêu. Dr. Cute biệt yêu để đẹp. Lần đầu tiên tại Việt Nam, show truyền hình thực tế ghép đôi tại một hòn đảo xa lạ, vắng người. Đẹp quá vậy. Lên tự nấu ăn luôn. Tự làm hết Tất mọi cả thứ. sinh tồn trên hòn đảo này. Mọi thứ rất là đẹp. Host Vũ Khắc Tiệp. Các cô gái và chàng trai chưa từng quen biết đến đây để gặp gỡ, hẹn hò và tham gia các thử thách bất ngờ, lãng mạn chưa từng có. Với ban cố vấn, bình luận là những khách mời đặc biệt. Diễn viên Miyu, Và nó làm cho em cảm thấy rất là thú vị. hot tiktoker Steve Hoàng, siêu mẫu Minh Triệu, ca sĩ Cường Seven, diễn viên Vũ Ngọc Anh. Đặc biệt tháng 6 này, Love Link Show Đường dẫn tình yêu sẽ phát sóng liền một lúc 8 tập để khán giả dõi theo hành trình của các cặp đôi mà không phải chờ đợi. Không biết là những đôi nào sẽ thành đôi, nhưng mà những cái khoảnh khắc này của mọi người rất là đáng nhớ ấy. Thì em đang rất là háo hức và tò mò để xem là diễn biến sẽ thay đổi và có những cái bước ngoặt gì đó sẽ xảy ra. Love Link Show Đường dẫn tình yêu. Em là bạn gái của anh. Bản chất Vi là một người rất là lý trí. Yêu thì bạn trai Vi là số 1. You are my king. Nhưng mà khi Vi phải đặt lên bàn cân, mọi người thường hay trêu Vi là Vi hơi phũ. Nhưng mà đấy không phải là phũ mà là dứt khoát. Đi ra thực sự là kiểu như là bị thả xuống một hòn đảo, xong rồi mình không biết là mình đến đây với ai, sẽ làm gì và có những cái gì đang chờ đợi mình. Mọi người thường hay nhìn và nghĩ về mình là mình có rất nhiều bạn gái, rất nhiều người thích. Nhưng mà thực ra thì không phải vậy. Có lẽ mình sẽ dùng câu là lắm mối tối làm không ấy. Tình yêu đến với mình á là một điều gì đó khá là duyên số ấy. Có thể là rất nhiều người thích mình, nhưng mà để mà mình thích được một người nào đó nó cũng cần rất là nhiều yếu tố, chứ không phải là người ta cứ thích mình nhiều thì mình sẽ có nhiều người yêu và mình sẽ dễ dàng tìm được tình yêu của mình. Mình nghĩ là không đâu, sẽ rất khó đó. Wow, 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 wow. Em qua đây. Có một cái quan điểm mình rất là tâm đắc trong tình yêu, đó là yêu nhau là cho nhau sự tự do. Mình là một người không thích bị kiểm soát và mình cũng không thích kiểm soát người yêu của mình. Đầu tiên khi mà bước ra thì bạn Nhân có đi đứng sát bên mình, nên là mình cũng cảm thấy wow, khá là bất ngờ, bởi vì bạn ấy tiến thẳng lại vị trí của mình luôn. Nắng quá nhỉ? Đêm qua em có ngủ được không? Không anh ạ. Hơi thao thức đúng không? Dạ vâng. Thao thức để gặp anh đó. Hơi run em ạ. Em biết bơi không? Không ạ.
Ví dụ mà em bị rớt xuống biển thì anh có cứu em không ạ? Chắc là thế, phải bơi mới biết. Ok. Đầu tiên khi mà mình vừa mới bước vào cái bối cảnh ở đây thì mình nhìn thấy bạn Thi đầu tiên. Thứ hai nữa là khi mà mình tiếp xúc với bạn Thi nhiều rồi thì mình cảm thấy bạn Thi cũng rất là nhẹ nhàng. Chào tất cả các bạn, tôi là Vũ Khắc Tiệp và đây là lớp Linh Show Đường dẫn tình yêu. Đường dẫn tình yêu là một chương trình thực tế, khám phá, trải nghiệm, giúp các chàng trai cô gái tìm được một nửa tình yêu của mình. Bên cạnh tôi là những thành viên bình luận trong tập 1 này. Ngoài cùng là Steve Hoàng, ông Hoàng Thả Thính cũng là một nhân vật giữ vai trò cực kỳ quan trọng trong lớp Linh Show. Và bên cạnh tôi, diễn viên Mi Du. Và ngoài cùng là một cặp tôi đã chứng kiến được tình yêu của họ, ca sĩ Cường Seven và ca sĩ diễn viên Vũ Ngọc Anh. Và ngồi cạnh tôi, siêu mẫu Minh Triệu. Nó là chương trình tình yêu nên chắc chắn là đến đây là để tìm tình yêu rồi. Dắt được người yêu của mình về và khoe với mẹ và mẹ ơi con rể của mình đây nè. Hello. Chào mọi người. Hello bạn. Em phải đứng ở đâu đây nhỉ? Chỗ nào bạn muốn? Mình đứng đâu cũng được. Em được chọn à? Thôi em sẽ chọn được với chị gái này đi. Hello em. Thông minh chưa chọn vội vì biết sắp tới sẽ có thêm chàng trai nữa xuất hiện. À là đến là Bạn này mình được không- tự chọn chỗ đứng à? Được chọn. Đúng, thì mình thích đứng với ai mình đứng. Mọi người nói chung là mọi người đều rất là đẹp luôn ấy. Thực sự là nhìn mình là con gái mà mình nhìn các chị mình cũng mê. Tính tới tìm bạn gái à má? Em đến đây em tìm chân ái. Chị có sợ không? Thường bạn chị cũng bảo chị sẽ là vai chồng đấy. Em cẩn thận. Thế em sẽ là vợ chị. Thế là một mình chị sẽ phải chiến đấu với mấy anh nam. Như thế dễ hơn là tranh giành với phụ nữ em à? Về mặt ngoại hình thì nghĩ mình có một chiều cao cũng khá là ổn. Và một thân hình thì nó không được như một vận động viên nhưng mà nó cũng rất là cân đối khỏe mạnh. Đó là cái điều mà mình tự tin. Ôi, có khi nào anh này tới là đứng với bạn luôn không nhỉ? Hay đấy. Mình cũng thích ý tưởng như thế. Wow. Xoái ca. Hello anh. Wow. Hay rồi nhá. Ấy chà. Được sang đây đứng với anh luôn đâu? Thôi em vẫn lựa chọn ở một mình. Bên ta. Sao bên này đông vậy ta? Bên này đông quá ta. 3 điểm mạnh mà Linh nghĩ rằng Linh có thể thu hút mọi người trong 3 giây đầu tiên khi vừa gặp mặt. Đầu tiên đó là sự hoạt ngôn, và thứ hai ấy là cái năng lượng của Linh, lúc nào Linh cũng là một năng lượng rất là tích cực, và thứ ba là sự sâu sắc. Wow. Everest này. So hot. Trông chị ấy tươi quá này. Nhìn là thấy biển rồi đúng không? Dạ vâng, nhìn là wow. Nhìn là thấy ánh mặt trời rồi ạ. Nhìn thấy chói mắt luôn Dạ rồi. vâng. Ấn tượng đầu tiên của mình là ngoại hình. Ngoại hình thì cả 4 bạn đều rất là xinh. Sói quá chị ơi. Ồ thế là bên mình hơi cam go nha. Đẹp trai quá à. Ủa có tên gì đó? Mình tên là Việt. Tự nhiên xấu hổ quá à. Khi mà xuất hiện trên đảo ấy thì Linh là người cuối cùng. Và khi Linh đi ra thì Linh rất là bất ngờ vì tại sao mà có 3 bạn nam mà lại có 2 bạn nữ đứng chung với một bạn nam. Rồi một bạn nữ bên này thì lại đứng với một bạn nam bên này. Mà còn một bạn nam rất là đẹp trai thì lại đứng một mình. Lúc đấy Linh cứ cảm giác như là hình như bạn ấy là dành cho Linh hay sao ấy. Đáng yêu. Thôi để cái cậu đoán đó. Nhìn người xinh thì thường hay tên là gì? Không có gợi ý gì à? Căn bản tính của mình là ban đầu gặp nó hơi hướng nội một tí. Đến khi nào mà kiểu quen thực sự bản thân mình là một người hơi hướng nội, cho nên là khi mà gặp mọi người ấy thì mình sẽ hơi khép mình lại một chút. Mình không biết phải làm gì cả ấy, tại từ trước đến giờ mình chưa hề trải qua một cái trải nghiệm nào nó như này cả. Anh rất thích kiểu hoang sơ, khám phá rồi tức là mình sẽ cảm nhận được cái bản thân mình nhiều hơn á. Bây giờ mình sống ở thành phố quen rồi, xong cái nhịp sống nó rất là nhanh, làm cho mình cảm giác mình đang còn tồn tại ấy. Mình còn tồn tại, sau mình sẽ cần có những trải nghiệm như thế này để mình biết được là mình khai phá được những cái gì của bản thân mình. Chậm hơn đúng không? Còn phải Đúng chậm rồi. lại đúng không? Đôi lúc cần phải chậm lại một chút. Cái đôi này có vẻ dính nhau từ đầu luôn nè. Không biết diễn biến sắp tới sao đây. Vấn đề ở đây là bạn nam này đang có vẻ rất thích bạn nữ này. Em thấy bối cảnh của đảo tình yêu như thế nào Triệu? Không có dấu gì anh luôn á. Cách đây chưa tới 1 tháng
Em còn ấp ủ ý định là em sẽ đi ra một cái đảo nào đó để mà làm một cái chuyến đi chữa lành, anh biết không? Chữa lành. Chữa lành, Ồ. healing. Là trong tưởng tượng của em là em ra đảo đó xong em sẽ được ở camping, rồi xong rồi mỗi ngày là nghe tiếng sóng biển các thứ. Rồi xong tới lúc mà màn hình bật lên cho em giật mình luôn á. Rất là ấn tượng bạn mặc vest màu đen á, bạn Việt á. Dạ, tại vì em thấy là gương mặt của bạn rất là baby. Và bạn còn toát lên cái vẻ là có vẻ như là một chàng trai ít nói, thư sinh và nội tâm. Thì thường cái mô típ đó là cái mô típ mà các bạn nữ rất là thích. Ba bạn nam chương trình là công biệt nhân ấy, thì khi mà em xem hình ảnh các bạn bước vào, các bạn thể hiện cá tính thì em thấy là ba bạn nam này đều là những cái bạn khá là kiểu style Hàn Quốc, đúng không? Đang chưa thấy kiểu nổi bật lên hẳn một cái cá tính đâu cả, hơi kiểu e dè quan sát một chút. Còn các bạn nữ ở trong này là cực kỳ là rõ cá tính nhá. Không, nhưng có thể là ở trong này các cô gái cũng sẽ tranh giành các chàng trai chứ không chỉ là các chàng Cũng đúng, trai cũng tranh đúng, giành cũng các cô đúng. gái đâu. Vì ở đây có 3 nam mà có 4 nữ cơ mà. Anh có thích thể thao không? Em đoán xem. Em nghĩ là có chứ nhờ. Em nghĩ thì ai cũng không, anh không thích chơi thì anh cũng sẽ thích xem. Không, thực ra thì đa số đàn ông thì sẽ không chơi thì cũng nên xem hoặc là ít nhất chơi một môn nào đó. Anh chơi rất nhiều môn. Anh chơi môn gì? Hầu như tất cả những môn thể thao mà mọi người thường chơi là anh chơi hết rồi. Anh có chơi bóng đá không? Có. Anh có chơi bóng đá. Anh có một thời gian anh chơi bóng đá, bóng rổ, cầu lông. Bây giờ thì anh chơi môn khác. Dạ. Bây giờ chơi cái môn nó phù hợp với cả cái thời gian nó hay. Là đoán xem hả? Em đoán xem hả? Đoán xem, em lại đoán xem. Anh bắt em đoán nhiều quá không nhỉ? Phù hợp với thời gian hả? Môn này em sẽ cảm thấy là người già chơi nhiều hơn. Người già chơi nhiều hơn cờ tướng hả? Ba em thì hay chơi cờ tướng đó. Ok, cờ tướng thì anh lại chơi hồi nhỏ. Nó vừa khó nhưng mà nó lại đẹp. Tập gym thì đâu phải là một môn thể thao đâu nhỉ? Không, gym cũng là một môn thể thao nhưng mà gym thì già trẻ đều chơi được. Đúng rồi. Mình là một người rất ít khi nóng giận, phải là một cái điều gì đó nó rất là kinh khủng thì mình mới có một chút nóng máy lên. Hầu hết trong tất cả tình huống từ công việc cho tới tình yêu, mình là một người rất ít khi nóng giận. Chào nha. Chào bạn. Hello chị. Hello. Tình tay ba bên kia vẻ hơi gay go. Hay là mình lại một cụm đi ạ? Đây về đây, còn đây về đây. Ủa gì hả? Nói tranh giành anh nè. Vòng tròn á. Nói tranh giành. Thế là tình tay ba. May thế bên này không có cuộc tình tay ba. Tôi ngại tranh giành lắm. Good morning, 7 gương mặt xinh đẹp của chúng tôi. Chào mừng các bạn đến với hòn đảo tình yêu và tôi là Vũ Khắc Tiệp sẽ đồng hành cùng các bạn trên hòn đảo này. Các bạn đã vượt qua rất nhiều các thí sinh khác để có mặt trên hòn đảo này. Có 2 điều cực kỳ quan trọng các bạn phải lưu ý. Thứ nhất, giấu danh tính. Các bạn không được tiết lộ bất kể tuổi, nghề nghiệp cho đối phương trừ khi các bạn vào phòng tình yêu. Điều thứ hai là mỗi người chơi sẽ nhận được một đặc quyền gõ cửa gặp ngài Cupid để make a deal với ngài đó. Đến gặp ngài Cupid, các bạn sẽ mang theo một điều cực kỳ quý giá để trao đổi. Đây là một đặc quyền nên các bạn phải suy nghĩ và tính toán thật kỹ. Và bây giờ là khoảng thời gian dành cho các bạn. Hãy khám phá không gian sự sống của các bạn trên hòn đảo xinh đẹp này. Ok! Đây là phòng khách. Xin giới thiệu mọi người, kia là phòng bếp. Phòng ngủ trong kia. Phòng ngủ của chúng ta. Trời, em nấu ăn ngon lắm á. 10 điểm thôi. Không, ý là em thấy em nấu ăn ngon nhưng không biết là có hợp khẩu vị với anh không. Khoan, tại sao lại có 8 cái bát ta? Anh Tiệp nữa. Nhờ. Chị cứ tưởng là sẽ có có anh nào đó đến với chị nè hả? Đâu mơ mộng này mà. Nói vậy là làm tổn thương kiểu, anh bên cạnh bây giờ. Trong trại picnic nha. Dạ. Tại sao cô lại lựa chọn con dao đầu tiên? Không phải tại bình thường Cắt tiết cậu đấy. Đang định hỏi. bình thường nấu ăn thì mình không biết nấu. Mình không biết nấu nhưng mà mình thích kiểu thái đồ các kiểu. Sao cậu bạo lực thế? Anh có nấu ăn được không? Em thử em sẽ biết. Em muốn thử mà. Ok, em thử em sẽ biết. Ok, mình sẽ ăn BBQ đấy. Cậu có biết nấu không? Có. Được. Ăn trứng 7 món luôn. Thế thì đẻ ra một đội bóng mất. Tại vì bổ trứng quá ấy. Thực ra là anh nghĩ ai cũng nấu ăn được thôi, quan trọng là nấu ngon hay dở. Là tí nữa chúng ta sẽ xuống dưới kia bắt cá xong rồi đựng vào đây. Xong cái ăn này.
Anh cũng nghĩ Anh tự một bắt một mình nha. Thế lều nam hay bên nào là lều của nam nhỉ? Xong mọi người hai tìm lều mọi tự người là chọn tìm thôi. đi ạ. mình tự Đúng chia rồi. nhau ấy. À có nghĩa là có 2 cái lều, một nam một nữ Một hả? nam một nữ. Thế đâu là phòng tình yêu? Bên này đi. Thế đâu là phòng tình yêu? Đâu có hỏi như thế đâu. là phải là bí mật. Đúng rồi, em nghĩ Bên, phòng tình yêu bên không này thể ở đây cảm được. giác nóng hơn thì anh em mình ở đi. Chị em trong này mát hơn này. Thôi mình cứ đi mà xem. cái view bên này xấu lắm. View bên này nó thoáng hơn này. Quan trọng là view trước mặt mình ấy. Em nghĩ là phải xem mới biết là phòng nào dành cho nam, phòng nào dành cho nữ á. Vâng ơi, mở ra này. Vâng ơi, mở cửa ra. Ở bên này có 3 giường. Bên này có 4 giường. 4 giường là của nữ hả? 4 giường là có khi là của bọn mình đấy. Dạ vâng. Ở chung thì sao? Từ từ chị, từ từ. Không một cua. Có con cua. Tối nay phải cho ngủ chung Eo với ơi. nhau. Anh không Em kiếm sợ gì lắm, hết em à? muốn ngủ chung. Nhưng mà nhiều người không biết mình mà gặp mình lần đầu thì có một vài người sẽ nói mình hơi thảo mai. Mình không biết tại sao, tức là mình hay cười. Với mình nụ cười là cách giải quyết tất cả mọi thứ trước đã. Nên là nhiều người họ sẽ không thích lắm. Bây giờ là đi bắt con cua bên phải hả? Vừa mới bắt con cua xong đấy. Đâu ai vừa xung phong khám phá lều Em ạ. vào đi. Ai bắt Em cua ạ. là bắt đi nào? Em, để em ạ. Để em à? Để em cho. Ở đây bà biết Để đây biết là lều nam. Lều nam. Ủa sao lều nam lại đẹp hơn lều nữ? Em cũng thấy đẹp hơn nhá. Đẹp mà sạch hơn nè. Mình cũng chỉ để ngủ thôi mà. Em thấy Em như nghĩ- nhau à. Em nghĩ là chỗ trống còn nhiều lắm nè, mình có Như thể đặt thêm nhau 4 à? cái giường nữa. Không thấy các bạn nam nói gì, toàn thấy các bạn nữ nói rồi. Thì bây giờ là các bạn nam có muốn bê đệm sang bên kia không? Thôi đừng bê đệm nữa, bê em nè. Bê em đi. Em Sao muốn phải ngủ trông đây đi luôn tìm quá. cọc Mà toàn thấy cọc đi tìm châu không kìa trời. Lên đây pha trà nghỉ ngơi đi các bạn ơi. Lần đầu gặp Vi thì mọi người sẽ nghĩ Vi là một người rất là khó tính và hơi chảnh. Mọi người tiếp xúc với Vi một vài lần thì sẽ nhìn nhận Vi bằng một suy nghĩ khác, bằng một ánh mắt khác. Nhưng mà kiểu tớ mới đi tập lại ấy. Ngày trước có công việc thế là Bây giờ mình nghỉ mất ngồi hơi ra. lâu. Cái này buổi tối là chill lắm luôn á. Này ước gì ở đây bây giờ có trà sữa nhỉ? Có mấy anh được rồi chị. Hay thôi mình không quên bây giờ phải ước mơ đó bớt xa vời một tí, nung mía đi. Thôi mình đi chặt dừa đi mọi người. Em thấy mấy cây dừa á. Bảo anh bên cạnh chặt cho. Chặt dừa xong rồi chặt em luôn. Thế đủ luôn ấy. Chắc là mình sẽ có thể thu hút được những người khác bởi sự vô tri của mình á. Tại vì mình kém nói chuyện lắm. Thỉnh thoảng mình cũng mới sâu sắc được một chút thôi. Sao thích chặt quá vậy? Giống bạn ấy, thích dao đó. Không, mình chỉ thích thái thôi, mình không thích chặt. Còn anh thích gì? Anh thích em. Trời ơi. Mình nghĩ đây là một cuộc chơi khá là thú vị. Cái thời gian mình độc thân thì nó cũng khá là lâu rồi. Cho nên là hiện tại mình muốn có một người đến bên cạnh cùng mình trải qua những trải nghiệm trong cuộc sống này. Đang là kẻ vạch ngay từ đầu rồi đấy. Là kẻ vạch căng đét luôn ấy, nét dã man. Em ngại quá. Thế là mấy bạn nam có biết bơi hết không? Chắc ở đây 3 bạn nam biết bơi hết. 4 bạn ở bên kia mình chưa hỏi tên nhỉ? Tớ tên là Việt. Tớ là Linh. Linh, mình là Nhân. Mình là Thi ạ. Mình là Vivi. Mình tên là Công. Trang. Đấy, Vi Công Trang. Trang Công. Trang Công. Bạn đây là gì nhỉ? Nhân này. Đây là Nhân. Nhân. Nhân Cái bạn áo cam ngồi ngoài tên là gì? Linh. Ủa tại sao mọi người lại tham gia chương trình này ạ? Kiểu trái tim mách bảo ấy. FA lâu quá. Mình chắc là các cụ ích bảo. Đi con. Tổ tiên đồ đó. Sao anh lại tham gia chương trình này? Tại sao anh, từ từ khoan, tại sao anh lại hỏi anh Công? Anh phải hỏi nữ chứ. Sao anh lại hỏi nam? Ê, này em hơi Không ngờ phải, không phải. Này ở đây đã thiếu nam rồi nha. Tại thấy anh Công ít nói thì là mình hỏi. Nhưng mà lý do chị tới đây là để tìm thôi. Đi À, tìm thì- tình yêu thôi thôi. Thì bây Đúng giờ rồi. chương trình có mục tiêu gì thì Chương trình ghép đôi mà đúng không? mình phải đến vì cái mục tiêu đó chứ chẳng nhẽ mình đến vì mục tiêu khác đâu Trả được lời đâu. thẳng thắn, đi vào trọng tâm. Có vẻ là người rất thẳng thắn đấy. Giống kiểu style phụ nữ Hà Nội nhỉ? Thì Hà Nội mà. Nhưng mà ý là kiểu đúng đặc style đấy luôn đấy. Gu của bạn thế nào? Nhanh nhờ. Sao thì đã hỏi gu vào thế nào rồi? Gu của tớ là đẹp trai này, tập gym này. Nhưng mà tớ thấy ở đây bạn nào cũng như vậy. Và yêu chị nữa. Cái đấy chắc là quan trọng nhất đúng không? Đúng rồi. Cái đấy là quan trọng nhất. Tớ nghĩ cái đấy ở đây cả 3 người ai làm được ấy. Không,
mà cả ba người thì đẹp có rồi, nhưng mà yêu tớ thì đâu biết đâu. Yêu bạn thì hên Nhưng mà tớ là xui nha. tớ rất là thương người Thương ấy. người à? Ai yêu tớ là yêu tớ yêu lại à. Cái điều mà mọi người thích nhất ở mình đó là vui vẻ, và ai thì cũng muốn ở bên cạnh mình bởi vì mình làm cho họ cảm thấy vui, cảm thấy happy. Đến chương trình tình yêu thì mình phải đi tìm tình yêu. Là đàn ông con trai thì mình phải chủ động đi tìm tình yêu, đúng không? Mình không thể để tình yêu tìm đến mình được. Đấy, đó quan điểm của mình là như thế. Một môi trường hoàn hảo để mà chúng mình có thể Thiên thời địa đúng lợi rồi, nhân thiên thời địa hòa. lợi nhân hòa. Chắc nhân hòa không? Lúc đấy lại nhân gì? Nhân Linh, nhân Thi, nhân Vi, nhân Trang. Em tới đây em không có đặt nặng quá về vấn đề kiếm bạn trai, nhưng mà ví dụ mình hợp thì sẽ rất là ok, kiểu gặp được nhiều người, xem thử là mình có thể làm bạn được không. Sau đó thì em mới nghĩ tới việc yêu đương, tại vì yêu đương thì mình phải cần những người phù hợp với mình, kiểu nói chuyện nhiều với mình được, cùng tần số với mình. Gu của em là một người em thích, một người thu hút được em. Em thì thường thích người không thích em. Em thay đổi rồi, em nghĩ là mình nên giữa cái việc chọn người mình yêu và chọn người yêu mình thì em muốn chọn cả hai. Chọn người vừa yêu mình và mình cũng yêu người ta. Ai cũng nghĩ vậy, nhưng mà có ai chọn được không mới là điều quan trọng. Mình phải tin vào bản thân mình chị. Chị chọn hoài rồi chưa ra. Đấy là lý do mà chị đến đây đúng không? Đây là lý do, không cần phải phỏng vấn. Thì anh cũng hơi khó tính đấy, đúng không? Em á, thực ra em rất dễ tính, nhưng mà em là người kỹ tính, Là dễ tính, kỹ tính. rất là dễ tính, sao cũng được. Nhưng mà cái gì mà em không thích thì đừng có làm. Thế thôi. Mọi người cũng nói là em bị kỹ tính ấy. Đôi khi kiểu như là vào cái mức giới hạn của mình ấy, mình cứ như bị nó gọi là con bà già ấy. Mình thì mình thấy những cái người nào mà bảo là em dễ tính hay gì thì những người đấy nó sẽ Rất khó tính hơn đấy. Thôi anh đánh trống lảng ít thôi, đến lượt anh rồi đấy. Đâu, không phải đến lượt anh. Mình nghĩ là trong một mối quan hệ khi cách của mình tiếp cận thì nó không quá là vội vàng. Mình từ từ mình tìm hiểu người ta, cho nhau những cái cơ hội nhỏ nhất trước. Sau khi mà cả hai cảm thấy có sự đồng điệu với nhau thì mình sẽ tấn công mạnh hơn. Gu của Công là như nào? Ra thì gu của mình thì... Không phải là nữ. Trời ơi! Lại bảo là gu của mình là Việt đi. Trời ơi! Bắt đầu Vi lộ tính hài hước của cô ấy ra rồi, tương đối rõ ràng rồi đấy ạ. Em thấy là bạn Linh là rất là thích ngồi cạnh bạn áo đen, bạn Việt, đúng rồi, là ánh mắt là cũng rất là để ý nhau. Nhưng mà Việt là chưa nha, chỉ có Linh thôi. Ngọc Anh để ý kỹ phết đấy. Đến cái phần này thì em bắt đầu em thấy rõ hơn tính cách của mỗi người, cả nam cả nữ luôn. Thì với em ấy, nếu mà một người mà tính cách như em ấy, em sẽ khá là thích tính cách của Việt. Từ cách ăn mặc này, cách nói chuyện này, cách giao tiếp mọi người thì Việt em đang cảm thấy là kiểu người thoải mái nhất. Nhân và Công, một người thì hơi ngốt một tí, ngồi ngoài biển mà kiểu ăn mặc sút sủng, kiểu đóng bộ, kiểu em thấy là vẫn đang giữ hình ảnh lắm. Còn về nữ ấy thì với tính cách ấy em thấy thích tính cách của Linh và của Trang nhất. Trang ấy là thoải mái luôn. Ý là tôi là người như thế, tôi thích như nào và kiểu rất là không suy nghĩ gì nhiều, đúng Không là phải như Trang nói là vô tri đấy. Đấy là kiểu thích cảm giác kiểu tại bọn em cũng có mấy con em kiểu đấy. Đây là kiểu nếu mà mình kiểu tiếp xúc mình sẽ thấy rất là vui. Còn Linh thì là đúng kiểu style kiểu phụ nữ kiểu Hà Nội luôn. Mấy người chị của em ngoài Hà Nội luôn là tính kiểu đấy luôn. Em á, thì em thấy là mọi người đang chưa thực sự là một cặp đôi đâu. Nó chỉ như theo một cái quán tính, là giống như là lúc đầu mình đang đứng ở cạnh người này thì mình sẽ theo một cái quán tính là trong cái buổi này mình sẽ stick với cái người này thôi. Nhưng mà trong cái tâm thế thì em cảm thấy đặc biệt là về phía các bạn nữ, các bạn không có gò bó để mà stick mình với một ai hết, và rất là cởi mở luôn trong cái cuộc trò chuyện đi này. Em nghĩ nhiều khi là cái game này á, các bạn nữ chinh phục nhiều hơn quá. Sao thấy các bạn rất là kiểu là tự chủ rồi rất là năng lượng. Em thì em thấy là cặp đôi là Thi Nhân thì khá là rõ ràng ha, khá là rõ là Nhân đang rất là thích Thi. Nhưng mà cái cặp mà em đang thấy rất là tò mò, chưa hẳn là vì họ hợp nhau, mà vì em đang thấy rất là thú vị, đó là cặp của Việt và Linh. Tại vì có thể Linh chưa chắc là gu của Việt, nhưng chắc chắn Việt sẽ là gu của Linh. Đúng rồi, của chị. Đúng. Và nó làm cho em cảm thấy rất là thú vị. Dr. Cute biệt đẹp để yêu.
Mình thì mình cũng giống như Thi, mình thích một người mà mình thích người ta và người ta cũng thích mình, có ở cạnh nhau nó có cảm xúc đấy. Nhưng mà vấn đề là làm thế nào để cậu thích ý? Thì đấy Cứ nó thích cậu là cậu thích hết hả? Em chỉ cần một người không đi tu thôi là được rồi. Chị biết tại sao không? Người yêu cũ em đi tu. Thế nên là Một nỗi đau nên tổn là- thương trong quá khứ. đau thật, đau thật. Thế là vì yêu em nên người ta mới đi tu á? Đấy, Em là vì người ta để người ta đi tu đấy. Mày làm gì để người yêu phải đi tu? Thế thì em cũng có lý do, em cần yêu một người mà yêu em xong người ta không đi nước ngoài. Tại vì tất cả người yêu cũ của em đều đi nước ngoài. Wow, được về nhà rồi. Mình phải dọn dép ra chứ nhở? Vào cái đó chị bạn ơi. Mình rất là sợ Cái ma vali nên của là to nhất luôn. mình xin phép nằm Người giữa. mang đồ bé vậy mà không mang đồ to. Chị ơi, ma nó túm chị ở đầu kia kìa. Mẹ ơi. Trời ơi, má của chị à. Wow. Đây nè, cái đầu tiên là phải mang một quyển sách đi, 38 tuyệt chiêu làm chủ mối quan hệ với người khác phái. Nhưng mà bí quyết là đừng bao giờ theo đuổi đàn ông nha. Phải để đàn ông theo đuổi mình. Tên gì nữa? Đấy, tiếp theo là mì nha. Đi đâu cũng phải có mì Để sinh với tồn bò à? khô để có sinh tồn trên Em đảo. mang ké đi chị. Em mang 4 cái sách. Em mang một túi kẹo. Em cũng mang sách nhưng mà em nghĩ là đọc tên đi. Gái khôn được tất. Wow, khôn là có tất cả. Từ trước giờ mình hơi ngu ha. Thế nên là mình mới mình mới phải đến đây đúng không? Đúng rồi. À, em mang theo quạt nữa bởi vì em biết là sẽ rất là nóng. À, thuốc ngủ bởi vì bị mất ngủ. Em đi khám rồi nhưng bác sĩ bảo là kê thuốc không ăn thua. Mà bác sĩ phán bệnh là không có người yêu. Đúng rồi ạ. Thật sự luôn, thật luôn đấy. Em Thật cũng có không có chị điêu gái. nha. Chị gái của em cũng như vậy đó chị. Không ngủ được mà không biết lý do, chắc là không có người yêu. Chỉ là khi mà em có người ngủ cùng thì em mới ngủ được. Ngủ mình là không ngủ được. Dạ. Thì ra là dây. À, cái này căng à. Cái này căng đấy ạ. Mặt nạ chết không được xấu. Cô đơn thì có thể cô đơn nhưng không được xấu. À, có mang bật lửa nữa. Em nghĩ là khi mình ra ngoài đảo hoang thì cái cần thiết nhất là lửa. Đầu tiên là em sẽ mang đầm để đi tiệc tối, mọi người không biết là mình có được kết đôi không, nhưng mà mình phải chuẩn bị tinh thần để mình lộng lẫy, đúng không ạ? Thứ hai là em cũng mang sách giống với chị, nhưng mà em không mang sách tình yêu. Em mang sách ứng xử. Đắc nhân tâm. Bác yên tâm à? Đắc nhân tâm đâu. Em thì sách tình yêu với em cảm thấy nó hên xui lắm, em phải trải nghiệm thì em mới rút ra được bài học. Còn em sách self-help, một trong những cái quyển sách mà thay đổi em rất nhiều về tư duy cũng như suy nghĩ của mình. Đây là cái này nữa, không biết mọi người như thế nào nhưng mà em là đạo Công giáo và em rất là tin, nên là trước khi ngủ em phải đọc kinh, và cái này là sẽ đồng hành cùng em từ nhỏ tới giờ luôn. Khi nào em trước khi ngủ em không phải đọc kinh để em Thế ngủ giống ngon chị hơn. nè, chị cũng có mang cái dây này nè. Dạ. Thế là ai cũng có sách, một mình em không có sách. Nhưng mà không sao, ai sợ ma thì em có đèn ngủ nha. Đáng yêu không? Wow. Ê, sợ này tối lên mật sợ ma hơn. Nó nhấp nhảy ấy. Không, nó có nhiều nấc mà chị ơi. Nhấp nhanh để này, nguyên nhấp đi. chậm nè. Đây cũng là một món yêu thích của em. Em rất thích lắp Lego ở nhà là em. Cái này là lắp Lego Đúng à? rồi, cái này là Lego, ở nhà em sưu tầm rất là nhiều luôn. Tức là em để nguyên một cái tủ kính á, toàn là Lego với cả những cái con robot mà lắp ráp á. Em rất thích mấy cái đồ lắp ráp. Gấu nha, em thích nhiều Thằng gấu. Cái tủ kính đấy của em cũng trưng rất là nhiều gấu luôn. Cái này là túi trường. Tại vì trong khoảng thời gian đi đảo này là em chắc chắn là em sẽ gì thì mọi người cũng biết rồi đó. Túi trường là túi trường để đặt vào bụng nè. Ôm theo kiểu con gái mọi người đấy. Hết rồi, còn lại toàn là đồ cá nhân của em. Mang một cái vali đi bé tí mà bà mang hẳn 2 gấu bông. Em nằm giữa. Ok, cho em nằm bên center. Anh nằm đây nhá. Anh nằm đây đi. Ok. Sao bên phòng này yên tĩnh nhỉ? Phòng này Cứ như là đang phòng thiền. phòng kia như hội chợ ấy. Ôi, anh em mang nhiều đồ nhờ.
Anh thì anh có mang một cái dây kháng lực. Anh có chống đẩy này, thẳng yoga này. Vậy khi nào cho em thử cái chống đẩy với nhá. Cái dây kháng lực này nó rất là hay ấy. Thế nó bình thường mà đi quay lúc nào cũng mang theo đồ tập nhưng mà chắc chắn là không tập được bao nhiêu luôn. Em thì em lại mang một quyển sách. Em thích đọc sách nên là em sẽ mang sách đi. Em đọc sách gì vậy? Châu Phi nghìn trùng. Bình thường đợt trước thì em hay đọc mấy quyển sách về như kiểu kinh dị với cả là kinh tế, nhưng mà đợt này đang muốn thử đổi sang kiểu này xem đọc có hợp không. Ok. Anh em đủ kem chống nắng chưa? Em có rồi. Em đây là giày này. Mang rất nhiều kem chống nắng. Trước đây em cũng có đi mấy chuyến trekking rồi, cho nên là những cái gì mà kiểu ngoài đảo ấy, nhất là côn trùng, nước hoa. Em thì em lại muốn thử xem cái giường này có êm không. Em làm gì? Ôi, nằm thoải mái lắm. Em thấy anh Công rất là chu đáo đấy. Ôi, cái vali anh Công bự chứ. Anh toàn đồ cơ bản thôi. Ừ. Có cái này thì anh nghĩ là anh sẽ có thể giải trí được. Rồi, Trong tình trạng em nghĩ mà anh sở thích của em với anh giống nhau ấy, mình tập luyện. Mình không đến được phòng gym, mình có thể Đúng rồi, mình tập luyện. Ok. Em thì em cũng thích tập gym nhá, nhưng mà em lại không sắm những đồ đấy bởi vì em không thể nào có động lực tập lúc mà ở nhà. Mình cũng biết mà chị em sẽ thích những người đàn ông mà kiểu ở có nhà cơ bắp một chút này, ở tập nhà luyện một em chút. cũng sắm một cái thảm yoga để kiểu thi thoảng mình nằm gập bụng ấy, nhưng mà nằm gập được 10 cái lại thôi. Chị đọc nhiều sách lắm, chị có đọc sách kinh doanh này, sách đắc nhân tâm ấy chị cũng đọc lâu rồi. Nhưng mà hiện tại thì chị đang muốn kiểu như là đọc những cái gì liên quan đến mối quan hệ ấy. Nó không phải chỉ riêng mối quan hệ về yêu đương đâu nha. Tại vì ấy, cái vấn đề mà mình hiểu tâm lý đàn ông đàn bà, ví dụ như chị đọc quyển Đàn ông với quyển Phụ nữ của Osho ấy, thì mình sẽ hiểu được là người khác giới như thế nào, rồi phụ nữ là như thế nào. Thì trong các cái mối quan hệ như là bố mẹ, anh chị em ruột, hay là bạn bè, đồng nghiệp, nhân sự, rồi người yêu đều là đến từ mối quan hệ. Cho nên cái mục tiêu của chị hiện tại đang muốn là làm sao để mình có thể làm chủ được tất cả các mối quan hệ, thì mình nghĩ là cái đến Cái này hay nha. Mấy cái người mà hay đọc như thế là đang có vấn đề trong các mối quan hệ. Công nhận Đi đấy. tìm giải pháp. Đúng mà. Có vấn đề lên phải đọc ấy. Thực ra là chị cũng thích gấu bông lắm nha, nhưng mà mỗi tội là không có mang đi được ấy, tại gấu bông của chị nó to lắm. Của em nó cũng như này nè. Gấu bông của chị to lắm. Em thích mấy cái con nhỏ nhỏ này để trưng thôi à. Chị là thích ôm. Đúng rồi, em cũng thích ôm. Tối Em đi cũng ngủ là thích phải ôm. Thà em không có người yêu nha, em mà có người yêu là em rất là thích ôm. Người yêu không có nhưng mà cháu phải có một con đúng không? Anh cháu không? Em không ngủ được, em phải có Chị người thích yêu gấu nằm bông. cạnh, nhưng mà em có người yêu là em không dám ôm. Thế á? Bởi vì em đau lưng, em có nằm thẳng đơ ra ấy. Nhưng mà phải có người yêu nằm bên cạnh, kiểu hơi, dính hơi ấy. Ngày trước ở với người yêu cũ nhá. Bện hơi. Người yêu cũ bảo tại sao cô không giờ ôm tôi. Chị ngày xưa với người yêu á, hai người ôm nhau á, đêm như nào sáng y như thế luôn. Một tư thế không xoay. Chị gái của em cũng vậy, em có một chị gái mà chị không ngủ được. Mà em cũng không hiểu lý do, xong chị em lâu lâu chị em nói với em là chắc là tao không có người yêu nên là tao ngủ không được. Chứ khi nào cái đợt mà có người yêu thì ngủ cũng ngon. Người ta gọi là âm dương chưa hòa hợp đó. Mà là không hiểu sao ấy. Từ ngày đấy bác sĩ nói là sao ta? Nói mình không nhớ rõ lắm, nhưng mà đại loại là bây giờ kê các loại thuốc rồi không ngủ được. Tốt nhất là tao nghĩ là do mày không có người yêu lâu quá. Thì bây giờ có người yêu đi là ngủ được. Thi xem ông nào đẩy được nhiều. Đấy. Các cụ trước có nói trước khi cua gái ấy, mình phải hít đất mấy chục cái xuống ngực nó nở. Chắc chỉ thế thôi, tại thời tiết này nóng lắm. Anh sẽ chống xa hơn. Đúng rồi, cái này kiểu nó thay đổi được nhiều cái góc tay mình ấy. Nó sẽ ăn vào nhiều cái vị trí khác nhau trên cái cơ ngực của mình. Em tập từ hồi cấp 3 lâu, chắc phải 6-7 năm rồi. Anh Công chắc hay tập thể dục nhỉ? Anh có chơi gì ngoài gym không? Anh bơi. Bơi, có bơi rồi. Thế đúng sở trường anh em mình rồi. Em cũng thích bơi, ra đảo là mình phải bơi. Bình thường các anh chống đẩy này thì chống đẩy được bao cái? Anh nghĩ là khoảng 50 cái. Em tầm đấy khoảng 4-50 cái, tùy sức khỏe. Tùy sức khỏe. Nhưng mà maximum nó sẽ là 50 cái á. Anh không tin đâu. Không tin hả? Chơi không? Rồi anh em mình cái gì đi. Đúng rồi, anh em mình cái dây kháng lực này nó sẽ mình tập tay được này. Có thể tập ở trên thảm. Đúng rồi, thảm này mình vừa tập yoga được này, mà mình có thể nằm lên gập bụng cũng được này.
Nhưng mà anh Công tập yoga này đúng tâm lý chị em hay tập yoga này. Em bảo mà nhìn đúng không? Chị em hay tập yoga lắm này. kiểu nhìn anh Công là em đã đoán là đây Có thể là là một người chị đàn em ông xem che Đúng chở. rồi, có thể cho chị em mượn cũng hay. Có anh thấy có bạn Linh chắc là khá chăm tập. Người rất là săn chắc nha. Người rất săn chắc. Em nhìn người bạn Với cả ấy em cũng biết rất là nhiều năng lượng. bởi vì mình cũng là người tập gym mà. Rất nhiều năng lượng. Nhưng mà con gái thì em lại thích kiểu nó slim fit hơn. Dịu dàng nên na hả? Kiểu người nó gọn hơn đấy. Ok anh hiểu. Tức là em thích form nhỏ, form người nhỏ. Người nhỏ thì có Hà Vi à? Có Vi này, có Trang. Người cũng khá là gọn. Anh thấy Thi người cũng rất đẹp luôn đấy. Thi thì em có nói chuyện thì bạn Thi là bạn rất là hay nhảy và múa kiểu múa cổ trang, múa Trung Quốc ấy. Chắc là dẻo lắm. Rất dẻo đấy. Có vẻ bạn nào anh thấy cũng rất là chăm tập luyện đấy. Nói chung là em thì em rất là thích những người phụ nữ mà có hoạt động thể chất đấy. Không nhất thiết là phải tập gym hay là yoga, tức là những bạn nữ mà có đam mê này về hoạt động thể chất này thì rất là lôi cuốn đối với em. Nhưng mà trong tất cả bạn nữ hôm nay mình gặp ấy thì các anh ấn tượng với cả bạn nào nhất? Gu anh thì anh thích bạn Thi. Thì anh chưa có ấn tượng gì nhiều. Em thấy anh kiểu gia trưởng mới lo được cho em ấy, hơi khó ấy. Em thì em cũng ấn tượng với bạn Thi nhất, nhưng mà em chưa có cảm xúc với ai cả. Đúng rồi. Kiểu là mình đang còn gọi là cái gặp mặt đầu tiên ấy thì mình bởi vì là như kiểu tìm hiểu một người nào đấy ấy, thì em cần kiểu sự kiểu cùng tần sóng như kiểu bạn Thi bạn nói ấy. Chứ nếu mà kiểu em với bạn nữ mà không cùng tần sóng ấy thì gần như là em không biết nói chuyện gì luôn. Nó bị khớp ấy. Sau khi mà nhìn hành lý của bên nam và bên nữ thì em nghĩ là em sẽ phù hợp để chơi với lại các bạn nam hơn là các bạn nữ. Tại vì mỗi lần mà đi đâu xa là thứ nhất hành lý của em rất là nhỏ và rất là đơn giản. Và nếu như mà em vô một căn phòng thì em cũng sẽ thích vô phòng của các bạn nam hơn. Tại vì nó sẽ tĩnh lặng hơn và nó ít nói hơn. Nhưng mà các bạn sẽ rất là nói chuyện và đi thẳng vào vấn đề luôn. Cái cách các bạn là rất là trực diện vào cái vấn đề mà các bạn quan tâm. Đó chính là các bạn nữ ngày hôm nay, bạn thích ai? Tôi thích người này, tôi thích người kia. Mục đích của các bạn đến đây là thế mà. Dạ đúng rồi. Đúng mục đích. Và thật ra thì nhìn cái hành động của các bạn nam cũng sẽ dễ cảm nhận và đánh giá được bạn đó thích ai hơn nữa. Thường cái người nam khi mà họ thích người nào đó là họ sẽ có những cái hành động và những cái động thái rất là rõ ràng. Em thấy mấy bạn nam là dễ chọn hơn nha. Tại vì sao? Tại vì 4 cá tính của 4 bạn nữ nó rất là rõ. Ngay từ lúc mà mấy bạn xuất hiện á, nó như thế nào, cái ấn tượng của em về mấy bạn như thế nào là tới lúc mà cái đoạn khui hành lý á, là đúng y hệt như vậy luôn. Vậy à? Giống như bên này á, anh nào mà hợp cái gu nào là đích thì chỉ có là cô đó thôi. Em nhận định là thật sự là bạn Trang là một bạn rất là đáng yêu. Đáng yêu. Bạn Trang là hành lý toàn là thú bông thôi. Và giống như cảm giác thường ở trong một cái hội nhóm chơi ấy, sẽ có một con bạn. Tức là con đó sẽ luôn là người khuấy động không khí và sẽ luôn kết nối mọi người, tạo không khí vui vẻ. Nhưng mà thường bạn đó hay ế lắm. Tại vì không ai trong nhóm của bạn. Thì, Me too. Đó là không, anh, kiểu anh Tiệp anh còn như vậy đấy, anh là khuấy động phong trào, cuối cùng là ế 5 năm rồi. 4 bà là chỉ có ngồi ăn thôi và nói chuyện trên trời dưới đất, không có bàn cái gì là Không bàn về dai. không có nói là bây giờ gu mình là ai. Còn bên nhà trai là kiểu là tham gia rất là nghiêm túc phải không? Vô chia sẻ là bây giờ gu là như thế nào. Hoặc là có thể là các cô chưa muốn nói ra cái người đàn ông mình chú ý, sợ kiểu chị em không có hòa thuận, anh hiểu không? Còn các anh là con trai là sẽ khác. Em cảm nhận mọi người qua mấy cái quyển sách mọi người mang theo ấy. Suy nghĩ cá nhân của em thôi thì những cái quyển sách nó sẽ gắn liền với những cái vấn đề trong cuộc sống người ta đang muốn hướng tới hoặc đang gặp phải. Đấy, ví dụ như Linh là một quyển là kiểu làm sao mà giao kết mối quan hệ tình cảm, mối quan hệ xã hội. Còn Vi thì em lại nghĩ là Vi không thích đọc sách lắm nha. Bà này chỉ mang sách theo gọi là ấy thôi. Với tính của Vi là em nghĩ là không thích đọc sách lắm. Biết đâu cả tính người ta mạnh như thế, nhưng mà là... bên nội tâm bên trong người ta là một người kiểu muốn tìm hiểu thêm. Thì đây là quan điểm cá nhân. Còn con trai bọn em là thế. Con trai bọn em là nếu mà thích ấy là sẽ nói thẳng với cả những đối phương khác là tôi đang thích cái người này để làm sao mà để rõ quan điểm luôn. Đúng rồi.
Thì chứ không có kiểu như chị em phụ nữ nhìn có vẻ đang không nói nhưng mà trong đầu chị em Trong đang đầu đẩy là đang nghĩ đang á. đẩy số rất là nhiều luôn. Welcome cho cô gái xinh đẹp của tôi. Các chàng trai. Come here. Ok, khỏe không em? Cô gái nhiều năng lượng nhất này, Diệu Linh. Cảm nhận của em khi lên hòn đảo, khám phá hòn đảo như thế nào? Ôi, đây là lần đầu tiên em được lên một hòn đảo mà lại còn có các cái lều mà kiểu cảm giác rung động cao dã man luôn ấy. Nói chung là cảm giác rất là wow anh ạ. Lần đầu tiên em đến một hòn đảo đúng như thời kỳ đồ đá như thế này. Không có cái gì nó dễ dàng cả. Khi các em đi tìm một nửa của mình thì các em phải chịu cam go một tí, chịu khó khăn một tí. Theo luật của lớp Linh Hòn Đảo Tình Yêu thì các bạn phải tự chuẩn bị đồ ăn cho mình. Nhưng ngày hôm nay là buổi đầu tiên nên ekip đã chuẩn bị cho các bạn một bữa ăn thịnh soạn như thế này. Wow. Đó là một lời chào nồng ấm nhất từ ekip của chương trình. Bây giờ thì các bạn hãy tranh thủ ăn thật ngon. Hãy dành thời gian tìm hiểu đối phương vì mục đích chính của các bạn lên đây đó là tìm một nửa kia. Ok, chúc các bạn ngon miệng. Ok. Thank you ekip. Mình thích uống xoài nên mình sẽ ngồi bên xoài. Em thích uống dưa hấu, em sẽ ngồi dưa hấu. Ai uống gì thì ngồi bên đấy đi. Rồi. Thế thì mình sẽ uống dưa hấu đi. Việt phải cười xinh này. Đây anh em cùng gu đó. hai bạn bên kia cùng gu. Vậy là có sự cạnh tranh này này. Ai uống gì thì ngồi bên đấy đi. Rồi. Thế thì mình sẽ uống dưa hấu đi. Thế thì mình sẽ uống dưa hấu đi, có nghĩa là bạn này là đang có đối tượng và tầm ngắm thôi với dưa hấu. Ôi thôi. Không sao, chúng ta còn rất nhiều anh ơi, chúng ta còn rất nhiều để ăn. Chúc chúng ta sẽ có những ngày thật là vui ở trên hòn đảo hoang này. Thật là vui nha. Ngon đấy. Ngon hả? Thử đi. Đầu em ăn khoai tây với bơ đường đấy. Ủa? Đây cũng là lần đầu anh ăn. Em ăn với tương thôi à, tương hoặc là mayonnaise. Được chưa? Khoai tây chấm bơ đường ngon đấy. Ngon mà. Khoai tây bơ đường sẽ là một cái món mà đi ở trong các quán ăn. Ở Hà Nội thường có nhiều hơn đúng Đúng không? rồi. Ở trong Sài Gòn thì những cái nơi mà Không, em trong Sài Gòn em toàn ăn với tương hoặc là mayonnaise. Sao là ngồi xa nhau này? Cạn vì Ngồi đối diện. Bố mẹ hỏi là đi đâu nhỉ? Đi làm gì? Mà con có biết gì đâu. Em bảo con ra đảo. Con có biết gì đâu, con chỉ biết con mang vali và con đi thôi. Xách vali lên và đi thôi. Và mang con rể về cho mẹ chấm hết. Hết nhiệm vụ. Công trước giờ quen bạn gái là người Nam hay người Bắc? Mình quen người Bắc. Linh vào thẳng vấn đề luôn. Linh vào thẳng vấn đề ha. Anh có muốn thử cảm giác lạ không ạ? Cảm giác lạ là quen người Nam à? Mà anh Trung nè. Nhưng mà anh thì anh thấy con gái Việt Nam rất là xinh, nói chung đấy. Trời anh khéo quá, trời đất ơi. Ngồi đây có cả Bắc Nam Trung gì có mà con gái Việt Nam rất là xinh, quá khéo luôn. nét đẹp của người thiếu nữ chỉ nằm trong đôi mắt kẻ si tình. Thì nếu mà có duyên anh quen được con gái miền Trung hoặc miền Nam thì anh cũng rất là vui. Nhưng mà thấy bạn ít nói thế, bình thường là bạn có người yêu là bạn cưa gái hay là gái cưa bạn vậy? Khả năng này bị cưa nhiều lắm. Mình thì mình thích một tuyếp mà con gái người ta cởi mở, chủ động một chút. Thì mình đôi khi bạn bè nhận xét là hơi ít nói. Thế là mình nghĩ tuyếp người như vậy thì sẽ dễ cởi mở trò chuyện với nhau hơn. Một người khác tính cách anh thì nó sẽ hút. Tôi trai Bắc rồi chưa? Rồi ạ. Em yêu cả trai Bắc cả trai Nam rồi ạ. Và em thấy cũng có nhiều điểm khác biệt. Thế em thích trai nào hơn? Trai nào cũng có cái ưu và nhược điểm của trai miền đó đúng không ạ? Đây cũng là một câu trả lời khéo đúng không? Yeah. Từ nhớ lại, lục lại tất cả những anh Nhưng mà yêu thật cũ ra nhá. em tớ cũng chưa yêu trai miền Trung bao giờ, nhưng mà tớ đoán là trai miền Trung miền như Trung nào? sẽ rất giỏi. Ôi anh người miền Trung à? Giỏi. Anh người miền Trung. Anh Gọc ông mố. Gọc anh ông mố đó. Gốc anh Quế Bạc. À Nghệ An. Nghệ An đó hả? Em là Quảng Bình. À cùng gần. Còn anh thì sao? Em muốn biết cái gì về anh? Từ trước giờ anh chưa yêu gái miền Trung hay là miền Nam bao giờ? Đồ ăn cũng ngon. Đơn giản là tại vì em thấy ở đây các anh hình như đều sống ở ngoài Hà Nội hết mà đúng không ạ? Anh sống ở Sài Gòn. Sống ở Sài Gòn. Anh ở một nơi phía Bắc. Một nơi ở phía Bắc. À. Đây mang theo một bài. Má sói đi cả nhà, má sói đi.
trong bữa ăn thì hiện tại chưa thể hiện ra nhiều. Nhưng mà em thấy là bạn Vi, bạn ngồi giữa luôn hai bạn ấy, thể hiện là bạn ấy rất là kiểu chủ động và thoải mái với mọi người. Thật ra trong bữa ăn á thì em mới phát hiện ra là cái cặp Việt và Thi visual rất là đẹp đôi. Đúng rồi. Hai bạn dáng người nhỏ nhỏ ốm ốm và có cái nụ cười tươi dễ thương và cái năng lượng sáng trưng rất là giống nhau. Và khi mà đặt Nhân qua kế với lại Vi á thì lại thấy hai bạn bên đây lại rất là kiểu một cái cặp đôi nhìn rất là cá tính và rất là ngầu. Thì lại rất là đẹp đôi. Một cô chị và một cô em là cứ cắm cúi ngồi ăn thôi, không giao lưu gì hết. Là Linh với lại Trang thì mình không nói rồi. Hay là chưa tìm được đối tượng? Dạ đúng rồi. Nhưng mà em thấy cái cô gái mà đang thông minh nhất ở trong bàn ăn đó chính là bạn Thi. Tại vì bạn Thi vừa ăn vừa giao lưu với tất cả các bạn khác. Và bạn Thi đã hỏi những cái thông tin rất là quan trọng về vùng miền, về gu của tất cả các bạn nam ở trong đó. Và bạn đang trong quá trình sàng lọc những cái thông tin đó để xem coi là cái chàng trai nào phù hợp với mình. Hay quá. Tới bữa ăn á, không có ai chăm sóc ai, cũng không ai gắp đồ ăn cho ai hết á. Từ nam tới nữ em thấy coi như là tự động hết. Nhưng mà em có để ý về vị trí ngồi. Thì trong bữa ăn thì em thấy là bạn Nhân hả? Bạn Nhân là bạn đang có một cái vị trí gọi là vị trí đắc địa đó. Cả hai. Tức là bạn đang chọn cho mình một cái vị trí nó rất là dễ để mà tiếp cận với những cái đối tượng mà bạn đang nhắm. Trong những cái cuộc nói chuyện trước đó đúng không? Mình nghe Nhân là nhắc về Vi nè, nhắc về Thi nè. Thì trong bữa ăn bạn ngồi kế bên bạn Vi và ngồi ngay trước mặt bạn Thi. Coi như là hai đối tượng mình đang chấm là sẽ không chạy đi đâu khỏi tầm mắt mình được phải không? Đó. Baby nếu có thể là anh người đàn ông để em chọn về, đêm nay và trao nụ hôn ôm chặt nhau giữa đợt bận bề. Thì có lẽ anh biết được một người đâu có dễ. Tôi không muốn nói về chuyện đó, sẽ biết lắng nghe mỗi dần đàn gu. Sau lưng em luôn có một người vẫn đứng chờ, chợt mọi khung giờ. Vậy thì em nên tan vào cầm tay anh nhớ. Chiều nay chúng ta có một môn thể thao rất thú vị, thể hiện sức bền bỉ và sự kiên trì của các bạn. Đó là môn bóng ném dưới nước. Tôi sẽ chia thành hai đội, một đội 4 thành viên và một đội 3 thành viên. Và dưới biển sẽ là hai khung thành chia thành hai đội. Các bạn sẽ thay nhau từng đội ném vào khung thành của đối phương. Đội thắng sẽ có những phần thưởng xứng đáng và đội thua sẽ chịu phạt. Các bạn có tò mò những ai sẽ là đội của ai không? Đội đầu tiên sẽ là Thi, Nhân và Việt. Ôi là còn. Xin mời ba bạn về đây. Và đội thứ hai là 4 thành viên còn lại của chúng ta. Đội 3 người sẽ ở khung thành phía phải và đội 4 người sẽ ở khung thành phía trái. 3, 2, 1, bắt đầu. Nhân có một tinh thần chơi game quyết liệt ấy, phải thắng tới cùng. Mà nhất quyết là xin thôi, cho đúng một quả thôi. Mà không tha. Tính cách con người mà mình khá thích. Đã gọi là phải có một người phụ nữ tôi để tôi sẽ đứng ở đây nha.
hao và cái bản chất hiếu thắng nó đã ăn vào trong máu của mình rồi. Thứ hai nữa là đội mình cũng có phụ nữ mà, đội mình có bạn Thi, thì cái bản năng của đàn ông là gì? Là mình sẽ bảo vệ những cái người phụ nữ bên cạnh mình, là một người phụ nữ ở trong đội của mình. Cuộc sống và những trải nghiệm của các bạn trên đảo, nhất là đã bộc lộ được một phần tính cách của các bạn. Còn diễn biến của tập 2 như thế nào thì chúng ta cùng chờ Love Link Show Đường Dẫn Tình Yêu. Dr. Cute biệt yêu để đẹp.